Mẹ chồng bị liệt suốt 16 năm, tôi không ngừng nghỉ chăm sóc bà cho đến khi bà mất. Ngay khi bà vừa mất, người chồng thường xuyên vắng nhà của tôi trở về, mang theo đơn ly hôn. Anh ta ép tôi ly hôn, vào ngày tôi nhận giấy ly hôn. Anh ta ghé sát tai tôi thì thầm. Anh có một gia đình khác bên ngoài, tôi nhìn theo hướng anh ta chỉ. Một người phụ nữ duyên dáng bên cạnh một đứa trẻ 10 tuổi. Tức giận đến mức tôi nhảy xuống sông, kết thúc cuộc đời ở kiếp trước. Khi mở mắt ra, tôi quay trở lại 16 năm trước. Trên bàn ăn, cả gia đình bắt tôi thay tã cho mẹ chồng. Ngày hôm đó, Lâm Uyển Uyển, cô còn ăn không? Không ăn. Nhà ai lại ăn cơm trong nhà vệ sinh chứ? Lâm Uyển Uyển, cô nói cái gì vậy? Cô còn là người không? Đó là mẹ tôi đấy. Vậy thì anh mau đi thay tã đi. Nói xong một câu, tôi xoay người rời khỏi nhà họ Trịnh. Tôi không biết mình muốn đi đâu, chỉ biết là không muốn nhìn thấy họ nữa. Đúng vậy, tôi đã trọng sinh. Quay về năm đầu tiên tôi gả vào nhà họ Trịnh. Mọi thứ vẫn còn kịp thay đổi. Lúc này Trịnh Đông chạy ra. Ngày Tết cô bỏ cả nhà đi thì ra thể thống gì? Tôi nói cho cô biết, đừng để tôi phải tức giận. Nếu tôi giận, tôi sẽ không cần cô nữa. Lâm Uyển Uyển, tôi cho cô một cơ hội. Hôm nay cô không về cùng tôi, thì sau này đừng hối hận. Thật nực cười, tôi đứng im tại chỗ không nhúc nhích, coi Trịnh Đông như không khí. Chỉ vài phút sau, anh ta lại chạy tới, thay đổi sắc mặt, kéo tôi qua một bên và cầu xin tôi. Uyển Uyển, anh biết dạo này em chăm mẹ cực khổ rồi. Những gì em làm anh đều ghi nhớ. Chúng ta về nhà trước được không? Qua năm anh sẽ dẫn em đi mua vòng vàng lớn. Nhưng việc chăm mẹ không thể chỉ mình em được. Được, anh sẽ nghe lời em hết. Anh ta miệng thì nói lời ngọt ngào, nhưng ánh mắt lại lạnh lùng vô cảm. Tôi mỉm cười gật đầu. Tôi đúng là sẽ theo Trịnh Đông trở về. Không sai, nhưng lần này, mục tiêu của tôi là khiến gia đình anh ta tan nát. Những nỗi đau tôi từng chịu đựng, tôi sẽ trả lại gấp 10, gấp trăm lần. Chưa về đến nhà, từ xa đã nghe thấy tiếng cằn nhằn oán trách trong nhà. Tôi nói rồi, tôi không muốn thay tã cho mẹ đâu. Dựa vào đâu mà bắt tôi làm chứ? Tay tôi không phải để lau chùi phân với nước tiểu. Tôi cũng không muốn làm nữa. Vậy chị dâu làm được sao? Cô ấy là đồ ngốc. Tôi thì không. Cô em chồng vừa dứt lời, tôi và Trịnh Đông bước vào nhà. Bố chồng vội vàng ra hiệu cho em chồng im lặng. Thấy tôi không để ý, cả nhà thở phào nhẹ nhõm. Tôi bước lên lầu. Tiếng cô em chồng nịnh nọt vang lên từ phía sau. Chị dâu, mẹ vừa nhắc đến chị đó. Ồ, tôi biết mà. Mẹ thương tôi mà. Trước khi vào phòng, mẹ còn bảo sẽ coi tôi như con gái ruột. Tôi sợ làm cô mất đi tình thương của mẹ, nên đành để cô vất vả chăm sóc mẹ nhé. Em chồng định chửi tôi, nhưng bị Trịnh Đông ngăn lại. Tôi ngồi ở cầu thang, lắng nghe họ bàn tán. Bố chồng mắng Trịnh Đông không biết dạy dỗ tôi. Trịnh Đông trách họ không biết nói những lời hay ý đẹp. Sau đó, cả nhà bắt đầu nghĩ cách khiến tôi trở lại như trước đây, biết nghe lời hơn. Một người bảo bắt tôi sinh con, người khác thì đề nghị đánh tôi một trận. Tôi hứa với bạn gái rồi, tuyệt đối không để cô ta mang thai. Trong mắt tôi, cô ta chẳng khác gì con lợn mẹ ghê tởm cả. Tiếng hét đau đớn của mẹ chồng lại vang lên. Bố chồng và em chồng sợ hãi chạy ra khỏi nhà. Chỉ còn lại Trịnh Đông lên lầu, gõ cửa phòng tôi. Tôi không đáp lại, nằm trên giường thất thần. Trịnh Đông bước vào phòng. Tôi lao vào lòng anh ta, khóc đến sống dở chết dở. Sao vậy em? Em có thai rồi. Trịnh Đông, em nghĩ là em có thai rồi. Sao lại thế được? Cuối cùng chỉ nói thêm một câu. Sắp Tết rồi, lái xe về quê thì cũng ra dáng. Đừng quên lên Quật Si mà xem. 16 năm chăm sóc mẹ chồng bị liệt. Bà vừa sắp mất, thì chồng tôi lại nói rằng bên ngoài anh ta còn một gia đình khác. Tức giận, tôi nhảy sông kết thúc kiếp trước của mình. Mở mắt ra, tôi quay lại 16 năm trước. Kiếp này, tôi sẽ khiến cả gia đình họ phải trả giá. Em nghĩ là em có thai rồi. Nếu không, anh đưa em đi bệnh viện kiểm tra đi. Chúng ta giữ lại đứa bé này đi. Em xin lỗi anh, nhưng em không muốn con mình sinh ra trong gia đình này. Sau này khi điều kiện khá hơn, mình lại sinh con, được không? Tôi nói sẽ suy nghĩ. Tiếng mẹ chồng la hét vẫn tiếp tục dưới lầu. Trịnh Đông xuống nhà dọn dẹp cho mẹ. Không quên khuyên tôi nghĩ nhiều hơn cho đứa trẻ. Nghĩ đến cái quái gì chứ? Tôi thà sinh con cho ma quỷ còn hơn sinh con cho Trịnh Đông. Vừa nhắn tin xong việc kiểm tra, Trịnh Đông bước lên lầu.
Anh ta muốn dỗ tôi lên giường. Tôi bịt mũi bảo anh ta đi ra. Nói rằng cả người anh ta toàn mùi phân và nước tiểu, đừng có quá ghê tởm. Rồi đề nghị ngủ riêng. Đuổi anh ta đi xong, tôi vui vẻ lăn tròn trên giường. Kiếp trước anh ta luôn chê tôi có mùi phân và nước tiểu. Kiếp này, để anh ta nếm trải cảm giác bị khinh thường. Tự mình dọn dẹp đi, tự mình phục vụ đi. Mong đợi gì ở tôi cơ chứ? Sáng hôm sau, tôi tất nhiên không làm bữa sáng. Mấy người thấy bạn ăn trống trơn liền đen mặt. Tôi cúi đầu ăn tô bún mang về từ ngoài. Như vậy, bây giờ cô chỉ lo cho mình thôi sao? Lại còn gọi đồ ăn ngoài nữa. Tiền trong nhà là do gió thổi tới chắc. Trịnh Đông, anh nói đi. Anh đi nấu ăn đi. Tôi ung dung tiếp tục ăn mì. Cố tình tạo ra tiếng động thật lớn. Cô em chồng nhìn tôi với ánh mắt không thiện cảm. Cô ta nhìn chằm chằm và bắt đầu nói về người yêu cũ của Trịnh Đông, Lưu Như Yên. Chị vừa không xinh đẹp lại chẳng đảm đang. Đương nhiên làm sao so được với Lưu Như Yên. Thế cũng đúng thôi. Người con gái xuất sắc như cô ấy làm sao mà để ý đến Trịnh Đông được. Thật tiếc quá đi. Nếu không thì giờ chị phải gọi cô ấy là chị dâu rồi, đúng không? Đừng trách tôi, chị nên trách nhà chị nghèo mới đúng. Lâm Uyển Uyển, gọi chị vài tiếng chị dâu đã là nể mặt lắm rồi, đúng không? Tôi nói cho chị biết, anh tôi và chị Như Yên bọn họ căn bản. Hả? Vội vàng quá, cô em chồng suýt chút nữa nói ra sự thật. Trịnh Đông bưng thức ăn ra cũng giật mình nhíu mày. May mà bố chồng nhanh trí ngăn em chồng lại. Tôi đứng dậy đi lên lầu. Dưới nhà, cô em chồng suýt bị ăn một cái bạt tai. Cô ta vẫn cố cãi, nói rằng tôi thật phiền phức. Hỏi Trịnh Đông bao giờ đưa cô ta đi tìm Lưu Như Yên chơi. Đừng nóng vội. Tôi suýt chút nữa không nhịn được, định nói với họ rằng Lưu Như Yên sắp đến rồi. Tôi muốn xem lần này nhà họ có thể làm trò gì. Điện thoại bỗng nhận được tin nhắn. Lưu Như Yên đã đến đầu ngõ, cô ấy tay xách theo một đống quả lớn bước vào. Ánh mắt gấp gáp tìm tôi. Xem ra, thông tin tôi đăng trên mạng xã hội về việc mang thai đã bị cô ta nhìn thấy. Cô ta vội vàng kéo Trịnh Đông ra ngoài. Tôi lặng lẽ đi ra cửa sau, bám theo bọn họ. Tôi lặng lẽ ra cửa sau, âm thầm đi theo sau bọn họ. Anh Đông, con của anh chỉ có thể là do em sinh thôi. Sao anh có thể để người đàn bà béo đó mang thai chứ? Anh bảo em phải làm sao đây? Ông nội, ông cũng biết mà. Mẹ con trong tình trạng như vậy cần người chăm sóc. Con chỉ là muốn lấy lòng cô ta, để cô ta chăm sóc mẹ. Ai mà ngờ cơ thể cô ta lại khỏe như vậy. Ông yên tâm, con sẽ khuyên cô ta bỏ cái thai. Tuyệt đối không để cô ta sinh con. Anh Đông, đâu phải em không thể chăm sóc bác gái. Chỉ là mẹ em sẽ không đồng ý. Anh biết mà. Chỉ cần vài lời của Lưu Như Yên đã khiến Trịnh Đông bỏ qua mọi thứ. Hai người họ chẳng quan tâm gì, quấn lấy nhau. Tôi giơ điện thoại lên, xác nhận video đã bật. Hai người họ yêu danh tiếng đến vậy. Tôi nhất định phải khiến họ mất sạch danh tiếng. Trở thành chuột chạy qua đường bị người người chửi rủa. Cuối cùng xin nói thêm, sắp Tết rồi, nhớ giữ gìn sức khỏe. Đừng quên đăng ký kênh nhé.